Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm món trứng chiên nước tương. Chỉ cần một chút biến tấu về nguyên liệu, món ăn sẽ mới lạ và hấp dẫn hơn rất nhiều. Sự kết hợp của đậu hũ mềm thơm được áo lớp trứng vàng ươm, vị thanh thanh mặn ngọt hài hòa, ăn với cơm hay ăn riêng đều rất ngon. Đặc biệt là rất dễ ăn, trẻ nhỏ cũng sẽ rất thích. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay cho nóng nha. Mời các bạn tham khảo qua phần nguyên liệu đơn giản sau đây để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu dưới phần mô tả của video này nhé. Đầu tiên thì mình trụng đậu hũ nha. Cho nước sôi vào nồi, mở lửa vừa và mình cho vào nửa muỗng cà phê muối và mình cho đậu vào trụng. Mình sử dụng đậu hũ mềm á, thì món ăn mới ngon ha các bạn. Mình trụng trong 2 phút. Rồi mình vớt ra và để cho ráo nước. Tiếp theo thì mình cắt đậu hũ ra luôn nè. Mình cắt miếng dài như thế này. Dày thì khoảng 2 cm. Các bạn cắt vuông cũng được, tùy thích nha. Sau đó thì mình sẽ cắt nhỏ phần đầu hành để riêng. Còn phần lá hành thì mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Rồi mình băm nhỏ thêm 2 tiếp tỏi nữa nha các bạn. Cắt khoanh 4 trái ớt. Bạn nào ăn cay thì mình thêm ớt. Nếu không ăn cay thì bạn dùng ớt sừng không cay hoặc ớt ngọt tùy thích nha. Cắt thêm vài khoanh hành tím nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho trứng gà vào tô nè. Mình dùng 4 cái trứng gà vừa như thế này. Nếu trứng nhỏ hơn thì các bạn có thể dùng 5 trứng nha. Mình đánh cho nó tan đều ra. Kế tiếp thì mình đun nóng chảo và mình cho vào 1 muỗng canh dầu. Cho phân nửa lượng trứng vào chảo nè. Rồi mình xếp đậu hũ vào. Xếp đều và nó tròn như thế này để tạo thành bánh đậu hũ tròn đều đẹp mắt nha các bạn. Xếp vài khoanh hành tây nhỏ vào giữa. Mình mở lửa dưới trung bình rồi mình tiếp tục mình đổ phần trứng còn lại lên mặt. Lắc nhẹ chảo và cho trứng nó dàn đều ra. Giảm lửa nhỏ xuống. Xong rồi mình dùng một cái đĩa lớn á, bằng kích thước của cái bánh trứng chiên á các bạn. Rồi mình khéo léo úp ngược nó lại. Thêm vào một chút dầu. Rồi cho mặt còn lại của bánh trứng vào. Lúc này các bạn để mức lửa trung bình nha. Lắc chảo để trứng không bị cháy nha. Và có thể đậy nắp lại trong 1 đến 2 phút cho trứng nhanh chín. Khi thấy trứng đặt lại là đã chín rồi đó các bạn. Mình tắt bếp và cho ra đĩa luôn nè. Tiếp theo thì mình làm nước sốt nha. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo. Mở lửa nhỏ. Rồi mình cho gốc hành lá nè. Tỏi. Rồi đến ớt vào. Phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm rồi thì mình tạm tắt bếp. Và mình tiếp tục cho 2 muỗng canh nước tương. 1 muỗng canh dầu hào. Nửa muỗng canh tương ớt. 2/3 muỗng canh đường. Cho thêm một chút tiêu cho thơm nè. 150ml nước, khoảng hơn nửa chén nước đó các bạn. Và mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp nó tan và sôi riu riu ha các bạn. Và mình cho trứng đã chiên vào luôn nè. Mình đun trong từ 2 đến 3 phút cho trứng thấm gia vị. Mình tăng lên mức lửa vừa nha các bạn.
Sau khi trứng đã thấm gia vị thì mình rắc lên mặt nè, hành lá, ớt rồi mình tắt bếp. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món trứng chiên đậu hũ nước tương rồi đó các bạn. Rất đơn giản, nhanh gọn phải không nè? Bây giờ mình cho ra đĩa để trang trí cho đẹp mắt nha. Rắc thêm tiêu cho thơm nè. Mình cùng nhau dùng thử nha, mời các bạn. Đậu hũ mềm, béo, thơm, được áo trứng vàng ươm, thấm gia vị vừa phải, vị thanh thanh mặn ngọt hài hòa. Đậu hũ kết hợp với trứng rất là hợp nhau luôn. Món này các bạn ăn không cũng ngon, ăn với cơm nóng thì càng hợp hơn. Chúc các bạn ngon miệng với món trứng chiên đậu hũ nước tương đơn giản này nha. Hy vọng với một chút mới mẻ sẽ làm bữa ăn gia đình trở nên thú vị hơn. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm like và nút đăng ký để xem video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.